Tết lỡ là chi? Tết lỡ là chi? Là chi? Là chi? Là gì trời? Tết lớn ở đâu? Tết lớn tìm đâu? Phải chăng Tết lớn chính là khi mà tôi mới có công việc lương cao hơn nhiều, là khi tự nhiên mới chung hai tờ vé số lúc chiều, là khi cành mai đông đưa hoa vàng lung linh vô cùng, là khi nhà ta mới mua thì vì sao bởi quá chừng, là khi mẹ nấu canh chua từ lúc sáng sớm. Ôi thì con thật là đứa cơm năm nay có bộ nấu ăn ngon hơn tại nhà, là nồi bánh trưng vừa mới luộc xong đêm qua, mấy chị em ngồi xem pháo hoa. Tết năm nay thật vui đúng không cả nhà? Năm nay nhà mình được ăn Tết lớn vì lòng mình giờ đây vui hơn. Tết lớn trong những điều giản đơn không có gì bằng, khi gia đình mình vui cả, khi người thương ở lại bên ta. Tết lớn ở trong lòng chúng ta không ở đâu xa. Tết lớn ở đây, Tết lớn ở đây.